cưới. Quang Bảo và Cát Tường xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Mà cái ngày em gặp ở ngoài đời giống như là em đang ví dụ vậy đó. Luôn đen là em có ngủ được không? Chị gọi chị vô cho em ngủ. Bây giờ một á là em là bạn gái của anh, hai là đạp em xuống biển em bơi em đi về. Nghe cho nó vui vậy thôi chứ trong lòng nó mừng. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Cặp đôi này trẻ trung nè, mời hai bạn giới thiệu về mình đi ạ. Xin chào chị Cát Tường, xin chào anh Quang Bảo và các bạn khán giả đã có mặt trong trường quay. Em tên là Nguyễn Lê Quang, hiện tại đang là nhân viên marketing. Dạ em chào chị Cát Tường, em chào anh Quang Bảo và toàn thể các bạn ở đây. Em tên là Đổng Thị Thúy Hạnh, hiện tại em là nhân viên văn phòng. Tụi em quê ở thành phố Hồ Chí Minh luôn. Năm nay là em bao nhiêu tuổi? Năm nay em 23. Dạ em 26. Hả? Tôi trẻ vậy? Vậy là chúc mừng em, không có chênh lệch gì hết. Nhìn tưởng là bên đây nhỏ hơn nè. Thế cái chuyện tình chị em này bắt đầu từ khi nào? Cái câu chuyện tình chị em này chắc em là nạn nhân, em bị dụ. Em bị dụ. Em nghĩ là em bị dụ. Tại vì cái ngày đầu tiên em đi dạy, em dạy tiếng Anh ở trung tâm của bạn này làm việc. Bữa đó em đang dạy thì bạn này vào cho xoài cho học sinh của em ăn. Nơi mà anh ấy dạy là nhà của em, trường đó là nhà em. Thì bạn vô bạn hỏi, bạn xưng với em là bằng chị. Cái em quay sang em hỏi chị, em hỏi bạn này là chị bao nhiêu tuổi mà chị xưng với em bằng chị. Thì bạn em mới nói là sinh năm 93. Cái em mới nói không, em sinh năm 91. Ghê. Thích à? Lúc mà em nghe như vậy là thấy nghe xạo xạo rồi. Tại vì lúc mà ảnh vô, ảnh làm bên em là người trực tiếp giữ Nhận CV hồ sơ, của đúng ảnh. không? Đúng rồi. Chỉ có duy nhất một cái là có bồ chưa là không có ghi thôi. Nên vô đây coi là mango là thứ yếu chứ quan trọng hỏi là có bồ chưa các thứ cái đại điểu. Coi như là địa trước người ta rồi đúng không? Mới vô đúng không? Rồi ấn tượng đầu tiên là như thế nào? Trước đó em có Facebook của bạn gái em rồi, em xem trên Facebook thì bạn này cười rất là tươi, da trắng rồi nhìn cũng cao lắm. Mà cái ngày em gặp ở ngoài đời giống như là em đang ví dụ vậy đó. Luôn đen nhưng mà được cái là giống trong hình là cười rất là tươi, cho nên em rất ấn tượng cái nụ cười của bạn gái em. Còn em ấn tượng với thầy giáo này như thế nào? Bạn ấy khuôn mặt rất là sáng sủa và kể cả cái CV cũng thấy là cái khả năng trình độ học vấn cũng cao. Cái đặc biệt mà gây sự chú ý nhất là cái khả năng ngoại ngữ của bạn đó, bạn ấy có thể thông thạo khoảng 3 thứ tiếng cùng một lúc. Wow, học 3 thứ tiếng luôn. Tiếng gì em? Tiếng Việt, tiếng Anh và tiếng Trung. Về một ít tiếng Pháp. Lọt vô tầm ngắm của em. Hôm đó đem xoài vô rồi còn làm gì nữa, là bao lâu mới là quen nhau được? Tối ngày hôm đó về bạn gái em có gửi cái kết bạn trên Facebook cho em. Thì em thấy wow, kết bạn liền. Sau đó em nhắn tin, em là người chủ động nhắn tin trước với bạn gái em. Cái ấn tượng của em về bạn ấy như thế nào? Là một người chủ hay một người chị hay là cái gì? Lúc đó em không có biết bạn gái em đang là chủ ở đó, chỉ tưởng là nhân viên bình thường thôi. Sau bạn gái kết bạn em thì nói là chị muốn kết bạn với thầy giáo để thầy giáo chỉ tiếng Anh cho chị. Cái em nghe và em thấy cũng hơi thấy ghét. Kết bạn với em là có lý do chứ không phải là vì thích em mà kết bạn. Rồi em thấy vậy thôi, em trả lời đại. Rồi đến khi nào mới là hết chị em? Ngày hôm sau chị. Sao lẹ vậy cưng? Tối ngày hôm đó là trước khi đi ngủ thì bạn gái em có nói là em có ngủ được không? Chị gọi chị gu cho em ngủ. Trời ơi, bà tấn công một cách là lộ liễu. Liên tục luôn á. Xong rồi em cũng đồng ý. Em nói là chị gọi cho em đi, em nghe. Hai người nói chuyện tới 3 giờ sáng. Cái cảm giác lúc nói chuyện là thấy rất là thân, nghĩa là mình đã quen nhau từ rất lâu rồi. Đặc biệt là trong cái buổi tối ngày hôm đó là lúc nói chuyện á, thì em có nói với bạn gái em là hai đứa mình là chị em, giữ khoảng cách, xây dựng cái khoảng cách nha, đừng có ai vượt qua khoảng cách đó. Chi vậy? Nói câu đó chi vậy? Để cho cả hai người thoải mái. Ví dụ lỡ mà có thân nhau thì chị em thương nhau, quý nhau thôi, chứ không có đặt nặng là tình cảm ở trong trỏng. Nhưng mà đặt làm cái gì? Chứ em đâu có ý đó, em là có ý tấn công rồi. Là em phá rào ngay từ hôm ngày mai. Cái gì phá rau luôn hả? Sáng ngày hôm sau là bạn gái em có gọi điện cho em kêu em qua chở đi làm. Xong rồi tối ngày hôm đó tụi em có đi trong một cái thiền trà. Thì trong cái thiền trà đó em nghe bạn gái em nói về những cái cuộc sống của bạn gái em, những cái biến cố mà bạn gái em đã trải qua. Cái tự nhiên mình thấy trong lòng là mình muốn bảo vệ cho cái cô gái này. Cái tối đó về em chở trên xe thì em có nói với bạn gái là chị cho em mượn cái tay của chị xíu. Với bạn gái em đưa cái tay, em lấy cái tay ôm vô người em. Bạn gái em ôm em luôn. Bây giờ dính nhau tới bây từ giờ. lúc đó. Tới nay là được bao lâu rồi? Bữa nay nếu mà tính thêm ngày mai nữa là tròn 2 tháng. Có
nghĩa là từ cái buổi thiền trà đó là tụi em dính không một ngày nào rời tới tận bây giờ. Kế hoạch của em thành công quá, dễ sợ thiệt. Vậy phải học hỏi em mới được. Nó Biết có 2 rồi, tháng thôi đó. mà. Ủa nhưng mà chương trình này á là chương trình là yêu là chuẩn bị cưới. cưới đó. Thường đến đây là chuẩn bị cưới rồi mới đến đây. Là hai em bộ có kế hoạch cưới luôn rồi hả? Cuối tháng 7 là tụi em nắm hỏi. Có nghĩa là quen nhau khoảng được 6 tháng. Cái gì? 3 tháng rồi Đám hỏi. Chừng nào đám cưới? Đám cưới là ngày 17 tháng 1 năm 2019. Tụi em đã quan niệm chung một cái quan niệm là dài không quan trọng, ngắn không quan trọng, quan trọng là quen đúng người, đúng thời điểm và gắn bó tới bây giờ. Ủa nhưng mà cái lúc đó cái điều gì mà cho các bạn cảm thấy rằng là các bạn thuộc về nhau? Ý là sau cái nắm tay đó rồi nụ hôn đầu đó. Cái nụ hôn đầu là buổi tối ngày hôm đó em có chở bạn gái em trên cái xe. Rồi nắm tay rồi đó đúng không? Dạ, bạn gái em hơi mệt cho nên là tới nhà rồi cái em hoàng qua em tháo cái dây an toàn cho bạn gái em. Bạn gái em không biết lúc đó nghĩ sao, chồm lên hôn em cái. Tấn công nữa, nói chung bên này gài hàng không à. Trời ơi, bên này bị vụ toàn tập. Chết em rồi. Làm sao chịu nổi, sao chịu nổi. Sáng ngày hôm sau là tụi em có hẹn với nhau đi chơi với bạn tụi em ở ngoài Vũng Tàu. Thì tối đó là em có hẹn bạn gái em ra ngoài bãi sau của Vũng Tàu. Em biết bạn gái em sợ nước không có biết bơi, cái em dẫn ra cái đê ngồi. Thì em mới hỏi bạn gái em là bây giờ một á là em là bạn gái của anh, hai là đạp em xuống dưới biển em bơi em đi về. Là bạn gái mới trả lời là thôi em không sợ nước lắm, em là bạn gái của anh. Em nghĩ cái vụ đạp xuống biển cái kiểu như giống ở bên TikTok này kia là có chịu quen không đạp xuống biển gì các thứ gì đó thì nghe cho nó vui vậy thôi chứ trong lòng nó mừng lắm. Em thật sự là thì thật sự là lúc mà một ai đó tỏ tình với mình nó vui lắm chị, nó vui đủ thứ lắm. Nên thành chỉ cần nó là em ơi một cái nhẹ nhẹ lỗ tai là thấy là biết nói cái gì rồi. Dính ơi Khỏe rồi ha, khỏe rồi. Lúc là mới có 2 ngày thôi đó hả? Cái ngày tỏ tình là sau đó 5 ngày. Nói chung cái này gọi là tình yêu sét đánh nè. Rồi trong 2 tháng chắc là cũng phải nhiều câu chuyện vui. 2 tháng biến cố gì? Có một cái biến cố rất là nhanh luôn. Tụi em cũng tự cảm thấy là tụi em quá sức nhanh nên là cái biến cố nó cũng xảy ra cũng nhanh. Cái buổi tối đó là tụi em có hẹn với nhau đi mua đồ cho em. Thì lúc đó là cũng hai người cũng như kiểu mình cảm nắng với nhau thôi chứ không gì. Tối đó là bạn gái em đi trước em đi sau, mà xui cái là bạn gái em bị tai nạn xe, không có đi được nữa. Thì bắt đầu từ sáng ngày hôm sau cho đến khoảng 1 tháng sau, ngày nào em cũng hai cử 5:30 sáng có mặt trước cửa nhà để chở đi làm. Tối 9:30 tối em chở về. Trưa em nấu cơm cho ăn, dỡ cơm theo ăn. Thì em nghĩ trong cái rủi nó có cái may là rủi là bạn gái em bị tai nạn, nhưng mà may là tại vì cái đó là cái lý do để gắn kết hai đứa em lại. Ủa vậy luôn hả? Là ngay lúc đó đi là hai người đã cảm giác là thấy nó muốn lãng rồi hả? Dạ đúng rồi, tại em vì cũng vậy nữa. Tại vì là cảm nắng mà nhanh đến thì tất nhiên nó quy luật sẽ là nhanh đi. Thì em bị té xe cái rầm một cái là trong vòng 2 tháng em không có đi lại. Thì mẹ em rất là lo, tại vì lúc đó là mẹ cũng bận, nhà cũng bận, không thể nào mà có người đưa đón, hoặc là dù có đặt Grab đi chăng nữa nó cũng không có kéo dài suốt 2 tháng, nó rất là phí. Anh lo hết từ bữa ăn sáng, ăn trưa, buổi đón đi làm, tối đón về. Em làm điều đó vì cái gì? Vì lúc đó em bắt đầu nản trong tình yêu rồi. Cái lúc mà thấy bạn gái của mình té xe chuốt xuống mặt mình nằm bất tỉnh ở trên đường, mình cảm thấy là chết rồi, hình như là mình có cái gì đó mình muốn bảo vệ cho cái cô này. Cho nên là từ cái sáng ngày hôm sau là làm hết tất cả mọi thứ. Em sẵn sàng bỏ công việc của em ở công ty, xin sếp cho em về nhà làm để mà có thời gian em chăm cho bạn gái của em. Từ đó tới bây giờ là tụi là em cái chưa máu có... đàn ông nổi dậy. Với lại khi mà em bị tai nạn, cái ảnh sơ cứu rồi anh băng vết thương, ảnh chăm sóc từng xíu này kia là nó rất là bình tĩnh của một người đàn ông. Băng bó vết thương xong mới tìm cách đưa em lại về nhà. Cảm giác là thật sự là mình được bảo vệ hoàn toàn. Tại vì cái chuyện tình của bạn nhanh quá, bản thân hai bạn còn bất ngờ nữa, huống hồ chi là bạn bè rồi gia đình thì sao? Mọi người có bị hoang mang theo các bạn không? Bạn bè em thì chưa có biết. Rồi gia đình như thế nào? Thì em có khoảng quen nhau được 1 tháng rưỡi thì em có nói với mẹ là chuẩn bị cho tụi con cưới nhau, là gia đình hai bên đều không biết là hai đứa này nó có cái gì không. Mẹ em thì có khuyên là sẵn sàng chưa con, ổn định chưa, mới có 23 tuổi mà cưới vợ sớm quá vậy. Cái may mắn của em là những cái bạn trai trước đó dù 1-2 người thì khi mà mẹ và gia đình thấy là chưa có được hoặc là chưa có hợp rồi cũng cản, rồi cũng ngăn, rồi cũng khuyên nhủ các thứ nhiều lắm. Nhưng mà lạ một cái là khi lần đầu tiên mẹ và gia đình em gặp anh Quang là đã thấy rất là ân anh. Chuyện mà bạn Quang trẻ hơn em, không gia đình hai bên không bên nào phản đối hết hả? Dạ không chị, lúc đó chính là cái mà em rất là bất ngờ. Tại vì gia đình con gái mà quan trọng nhất là 2 thứ. Một thứ là tuổi và thứ là tiền. Tuổi là người ta cứ quan niệm là 3 tuổi kỵ lắm. Đúng rồi, là cao tuổi hơn thì sẽ chững chạc hơn, còn tiền nó sẽ ổn định về kinh tế để lo cho con gái của mình. Nhưng mà lạ một cái khi mà lần đầu tiên mà mẹ em gặp
ảnh á, và mẹ hỏi là ủa Quang con nhiêu tuổi con? Ảnh nói là dạ con 23 tuổi. Xong mẹ cũng rồi còn gì nữa không con? Rồi lúc mà bạn qua ra mắt gia đình của Minh Hạnh đó, bạn có phải chuẩn bị tâm lý gì không? Cái ngày mà em ra mắt gia đình bạn gái em nó cũng có là một cái biến cố, một cái sự cố nhỏ là bữa đó tụi em cãi nhau rất là lớn, cũng nghĩ là thôi giờ ai về nhà nấy. Cái là thôi trách nhiệm buổi cuối cùng mà em dẫn bạn gái em về, xui một cái là gần tới nhà rồi em bị chảy máu cam, chảy rất là nhiều, không có cầm máu được trên đường. Thì bạn gái em mới dẫn em vô nhà nói là mẹ ơi anh Quang anh bị chảy máu cam rồi, cho anh nó lại pha cho anh nước cam uống. Thì đó là lần đầu tiên em được bước vô nhà Hạnh, được gặp trực tiếp mẹ của Hạnh luôn. Trong cái lúc mà cái mũi nước máu chảy em lum la vậy hả? Đúng rồi, Dạ vào lúc đó miệng chào cô mà máu chảy xuống. Ủa mà sao tự nhiên em bị gì vậy? Rồi có đi khám bệnh không? Bị không, gì? anh hoàn toàn Bị bình nóng thường thôi, chị. đúng Đúng rồi. Nhưng mà cái mà rất là kỳ là sáng không chảy, trưa không chảy, chiều không chảy, đúng lúc mà chuẩn bị về tới nhà ảnh chảy mà không cầm được luôn chị. Thành ra là vé vô nhà gấp luôn. Hạnh qua nhà em là bắt đầu là mẹ thương Hạnh hơn em, coi như là em Gia đã đình đi. hai bên rất là dễ ha. Có những cái kỷ niệm nào buồn vui, những cái điểm trùng hợp của hai bạn, phải có cái gì đó nó nhiều cái trùng hợp thì hai bạn mới quyết định đến với nhau nhanh như vậy. Em nghĩ là dấu ấn, đúng không? Nó thiên một tí xíu về trùng hợp của tâm linh. Ví dụ như là cả gia đình em là của truyền thống nên là không có xăm. Trên tay em có một cái hình xăm. Hình xăm này nó là một dãy số, thứ nhất là một nửa của nó là sinh nhật, một nửa nó là cái ngày em xảy ra biến cố. Thì em mới phát hiện là cái ngày tháng năm sinh của ảnh ở trên tay em. Là em sinh ngày 4 tháng 9. Bạn đã xăm trước đó xong bạn mới gặp? Đúng rồi, tại vì em xăm rất là lâu luôn. Cái này với xăm này chắc cũng được 2-3 năm rồi á. Trùng hợp như vậy. Chuyện trùng ngày này là lạ đó. Bây giờ là hai bạn hiểu hết được cái tính tình của nhau chưa? Cái tật xấu của nhau chưa? Được một cái là tụi em quan niệm là phải bình thường, nên thành ra là không có che, không có gì. Tính anh bày lắm chị ơi, thiệt. Anh Quang Bảo có bày không cho anh bày nát nhà luôn. Em hỏi anh vậy sao anh trả lời có được trời? Rất là bày. Vẫn sạch mà. Cái điều là nó hơi đồ nó mỗi đồ nó một chỗ thôi. Cái chỗ đồ đó vậy em ơi. Em đừng có khai thì đâu ai biết, ra ngoài em nói vậy người ta còn dạy học trò nữa, em nói như vậy là tiêu hết, bên ngoài láng có hồng tóc tai bóng loáng, ai biết đâu nhà bày hay. Anh rất là bình thường vậy, anh không có giống gì hết. Anh có một cái tật hay quên. Cầm điện thoại anh tay quay sang, em điện thoại anh đâu em? Điện thoại anh đâu? Không thôi thì cũng chìa khóa. Em hả? Chìa khóa đâu rồi, chích rồi. Anh bỏ chìa khóa đi đâu rồi? Không, hồi nãy em có thấy là anh để chìa khóa ở trong ba lô. À, biết rồi. Người được cái này mất cái khác chứ. Bây giờ nó giỏi hết rồi, nhiều giỏi quá thì phải có những cái lỗ hổng chứ, đúng không em? Dạ. Đâu phải chị bao che em đâu mà chị nói thiệt. Còn bên đây ngược lại. Nói về bạn gái em thì từ 6 thì chắc kể tới sáng mai. Đầu tiên là chắc là vợ đầu. Mano ơi ra đây tôi biểu coi, làm gì mà nãy giờ không lẽ đi, làm gì mà như giờ năm đâu vậy? Nói chung là làm bất cứ một cái gì nó đều đổ bể hết. Em bỏ thời gian em nấu cơm, bày trí rất là ngon, nêm nếm đầy đủ hết. Đưa cái tô cơm cầm trên tay quay lại, beng, bể. Pha cái ly rau má cũng vậy, đưa cầm trên tay quay lại, beng, bể. mốt mua đồ nhựa xài hết đi Nói em. chung là làm bất cứ một cái gì đều bể hết. Hay ha, công nhận hay. Cái thứ hai là tính bạn gái em hay nóng lên một cái là táp vô, không có cho ai nói gì hết. Cái thứ ba là bạn gái em suy nghĩ rất là lung tung, không có ổn định. Nóng tính, hậu đậu hay quên. Dạ em đâu có cái gì đâu chị, em chỉ có nóng tính, hậu đậu hay quên. Hết rồi. Một cái là nấu ăn dở, Yeah. nấu ăn siêu dở luôn chị. Con Em cũng chiên trứng được. em thì nấu ăn rất là ngon, con trai nấu ăn rất là ngon, đưa cho bạn gái em chiên cái trứng là thôi banh chành luôn. Chiên cái trứng mà cũng banh chành nữa hả? Chiên cái trứng ở trên thì nhìn rất là đẹp nha chị, nhưng mà đẹp lật rồi, lên thì được là rồi. nó đen thui luôn. Không, ăn được mặt trên rồi. Được mặt trên. Đói quá thì ăn cho nó đỡ đói thôi chứ mà. Thôi chị chúc mừng em. Chúc mừng bạn. Từ đây đến ngày cưới thì mình còn khó khăn gì nữa không? Nói đi cũng phải nói lại, cái khó khăn duy nhất của tụi em là tại vì cái bản tính tự lập của tụi em quá lớn. Tụi em muốn đám cưới hoàn toàn với kinh phí do mình. Có thể làm được Người ta mà. cố gắng gói ghém, nhưng mà thật sự chị Tường nói thiệt luôn, nghe câu chuyện của hai bạn thì trước mắt là thấy vui đó. Nhưng mà chị Tường nghĩ nếu mà một cái thời gian dài xa hơn nữa thì nó sẽ còn rất là nhiều sóng gió. Mỗi ngày chia sẻ với nhau, không hiểu cái gì là phải nói liền. Em không muốn anh vậy, anh không muốn em như vậy, để mình hoàn thiện mỗi ngày, để mình xích lại gần nhau và tìm được cái tiếng nói chung nhiều hơn, mới xây dựng cái tình rồi cái nghĩa, thì cái đó nó mới giữ chặt hai bạn được. Chúc hai em hạnh phúc. Em có một món quà nhỏ dành cho bạn gái của em. Phải có chiêu mới được. Quá trời chiêu luôn không thấy hả? Cỡ với em Dạ, toàn có là một hôn. cái đóa hoa tặng cho em.
Cái thứ hai nữa là trong thời gian quen nhau mình đã xác định cái ngày đám cưới rồi, nhưng mà anh chưa tặng nhẫn cho em. Bữa nay anh có cái nhẫn đính hôn dành cho em, thì hy vọng là trong thời gian sắp tới hai đứa mình sẽ cùng với nhau vượt qua những cái sóng gió trong cuộc sống. Nắm chặt tay nhau hai bạn nhé. Chúc hai bạn hạnh phúc. Chúc em dụ ảnh được cả đời luôn nha. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay mắn của chương trình Yêu Là Cưới, mà các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình một trong những phần quà sau đây. Đầu tiên đó là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ thương hiệu Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Tiếp theo, các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một bộ thiệp cưới trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Chúng ta còn có một phần quà và một voucher giảm giá 50% dành cho máy làm mát cũng như là máy lọc nước của Yakio. Máy lọc nước Yakio được sản xuất và nhập khẩu 100% từ Hàn Quốc và phân phối tại công ty Yakio Việt Nam. Chúng tôi còn có một thẻ xem phim Cinebox trị giá 1 triệu đồng, một voucher quà tặng 2 triệu đồng đến từ thương hiệu Moment Baby Casting và 2 bình sữa Thần Thánh của chương trình. Mời. Chúc mừng các bạn đã chúng tôi một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ thương hiệu Akino. Chúc mừng các bạn. Trời ơi, gái gì đâu mà ngồi ăn gì mà ăn dữ vậy? Cái kiểu này nói chuyện nhỏ nhẹ, rồi lúc nào cũng hiền hiền á. Thời gian đầu em tưởng BD bột. Từ nhỏ đến giờ là em gặp gái là em choáng các thứ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Dễ thương quá. Dạ em chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo. Hai mặt này nhìn giống nhau ha. Nè Đúng không? giống nhau nhìn rất giống là giống luôn á. Rồi hai bạn giới thiệu đi. Em là Phi Khanh, 28 tuổi. 28 tuổi. Khanh đang làm gì? Dạ em làm thiết kế đồ chơi. Hàng chi nhí quá. Nhí quá. Em là anh Huy, em cũng 28 tuổi luôn. Dạ em đang làm công ty Vòng Tròn Đỏ. Về cái gì? Sơ cuộc khay á anh. Rồi anh biết rồi. Cơ duyên nào hai bạn gặp nhau? Đầu năm 2016, bọn em có một cái party của bạn bè. Em có một người bạn thân, thì bạn đó có rủ em là chơi cho vui, ăn uống rồi á. Thì em tới trước, thì em ngồi đầu bàn. 15 phút sau, Khanh tới, Khanh ngồi đầu bàn bên kia kìa. Em cũng không để ý đâu. Khoảng 10 phút sau á, thì em thấy trời ơi, con gái gì đâu mà ngồi ăn gì mà ăn dữ vậy. Cái em nói bạn cùng ngồi đó, thôi kêu bạn đó uống đi chứ sao ăn hoài vậy. Cái bạn đó uống, thế rồi bắt đầu em để ý chút từ đó. Còn bạn có ấn tượng gì về chàng trai này không? Đó, tại em đang ăn, em đang bận ăn chị biết không? Cũng tập trung ăn à. Thì cứ kêu cụm, tại ngồi bàn dài lắm chị. Em thì được cuối bên đây, còn Huy thì ngồi bên kia. Cái mọi người kêu vô thì em cũng vô, em nhấp môi chút xíu. Cái ngồi em ăn tiếp. Về sau đó cũng nhắn tin cho em mà thời gian đầu em ghét lắm. Cái kiểu là chị thấy nói chuyện nhỏ nhẹ, rồi lúc nào cũng hiền hiền á. Lúc đầu thời gian đầu em tưởng BD bột. Nên theo em đâu nhất quyết là không luôn. Rồi sau đó ai tấn công ai để mà quen nhau? Sau đợt đó là đem về cái em hỏi bạn của Khanh là Facebook. Rồi ngày hôm sau em có nhắn tin cho Khanh trước, thì em nói chuyện qua lại rồi các kiểu, xong mà em xin số điện thoại, Khanh cũng cho luôn. Rồi tới ngày hôm sau em có rủ đi uống cà phê. Được khoảng 1 tuần sau á, em nhắn tin là Khanh ơi Huy thích Khanh. Trời ơi em nhận được một cái tin nhắn trả lời lại hết hồn luôn chị, là thôi làm bạn thôi chứ yêu đương gì. Em buồn lắm, nhưng mà tại vì em thấy đầu tiên thì mình làm như vậy thì cũng hơi kỳ á, nên thôi em cho qua. Vài ngày sau thì em nhắn tin tiếp, em kiếm cớ 1 tháng sau nữa em lại Hỏi nữa. Sao không hỏi trực tiếp mà phải hỏi qua tin nhắn chi vậy? Bị ngại á chị. tại vì hồi em rất là sợ gái. Bị nhát gái á. Mà cũng chịu khó lắm nha. Ngày nào cũng nhắn cho em vậy đó. Cứ lâu lâu thấy em bình thường lại rồi á, hỏi tỏ tình tiếp, em cũng không. Cũng không nữa. Không. Lần thứ hai cũng không. Dạ không luôn. Bạn là bạn, là không thì nghĩ nói chuyện chứ không có yêu đương gì hết trơn á. Rồi sau đó khi nào mới đồng ý? Còn lần thứ 3 nữa, buồn tới gần 1 tháng luôn á. Đôi vai anh man nỗi buồn rất lâu, chân anh lang thang kiếm em ở khắp chốn. Cũng đúng một câu trả lời đó. Cũng một thời gian dài sau thì em cũng nhắn tin lại.
lì ha. Tại vì có một số bạn chơi thân cùng á, mấy bạn nó nói là Khanh được á, cứ tới đi không sao hết. Em lấy cái đà đó em tới, em cứ tấn công liên tục bằng tin nhắn rồi Không có gặp hả? Dạ có, là hẹn đi ăn, Có đi hẹn đi uống ăn liên tục. Vẫn đi. Dạ. Dạ. Hồi đó Khanh rất là nhon lắm chứ không phải được như vậy đâu. Đến lần thứ tư á, tháng 12, Khanh có một đứa em gái ở bên Cali về chơi á, thì Khanh không có đi chơi được cùng. Thời gian đó em rất là rảnh nữa, nên đâm ra Khanh nhờ nói là Huy rảnh thì qua chở bé đi chơi giùm. Em thấy vậy em mừng, em đồng ý liền luôn. Mà bé đó rất là bự gấp đôi em luôn Bé á. mấy tuổi? Khoảng 19 tuổi á. Trời đất ơi, mà kêu bằng bé. 9 giờ em qua em chở rồi. Khanh đi làm về thì em mới chở bé đó về 2-3 tuần liền như vậy đó. Bé đó thì cũng nói là chị Khanh được, anh cứ tới đi, em cứ được đà vậy là em tới luôn. Cũng tính là bỏ lâu lắm rồi chị, mà tại hên được bạn bè với lại họ hàng con bé em á, nó góp ý vô nên mới cố gắng tới hôm nay luôn á. Có cái dịp gần Noel á thì em đi đám cưới ở xa, cũng muốn thử coi sao, thử là nhờ Huy chở đi ra bến xe, phải đi xe tối lắm, nhờ Huy chở rồi cũng kiếm cớ là hẹn cái ngày về á, cỡ tới Sài Gòn là 4 giờ mấy sáng thì Huy có đón Khanh được không? Ok luôn. Mừng quá trời mừng chứ sao. Dạ, anh gọi một cái là em phóng xe đi thôi. Nhưng mà thời gian mà em đưa ra bến xe á, để cho Khanh lên xe, em nói là em về rồi, mà thật ra em ngồi sau xe đó, xe đi lăn bánh á, thì em bắt đầu mới về. Ngày cái bữa 24 tháng 12 luôn là em còn ngoài Quy Nhơn á, bữa đó cũng sinh nhật của Huy, nên em chủ động nhắn tin, hai đứa nói chuyện sau hơn chút xíu nữa. Thì thật sự lúc đó em cũng có tình cảm hơn chút xíu rồi. Thời gian quá dài mà Huy làm cho mình quá nhiều nữa. Em chủ động là 26 em về Sài Gòn, là tối bữa đó mình đi coi phim luôn, chốt luôn cái bữa đó đó. Là trời như là giờ kỷ niệm là bữa 26 Dạ, đó bữa 26 không? 12. Rồi nụ hôn đầu tiên ông nhát vậy rồi sao ông dám hôn? Tới cả tháng sau, tới tháng 1 Bữa năm đi sau. coi phim không hôn? Dạ. Có Có nắm nắm tay. tay. Rồi nắm tay, em cầm nắm tay vậy nè. Cái Khanh không có rụt lại đâu. Là bao giờ em thấy nóng quá, mồ hôi quá thì em mới bỏ ra thôi. Trời ơi. Nhưng mà lúc đó em run lắm chị, choáng váng và em không thấy được màn hình như thế nào luôn á. Tại vì từ nhỏ đến giờ là em gặp gái là em choáng các thứ. Có bệnh gì không? Dạ không có bệnh. Coi phim xong có làm gì không? Dạ không, coi phim xong thì có hẹn uống cà phê trước rạp á, em quyết định luôn. Tỏ tình. Dạ, em nói Khanh thì cũng biết Khanh lâu rồi, cho Huy một cơ hội được làm người yêu Khanh. Thì Khanh đồng ý. Cái dịp đó là em tự nhiên em tin tưởng Huy lắm chị. Nếu mà em bỏ qua cái cơ hội này thì không có ai mà bù Là đắp nói mất được. qua tam ba bận á. Mà lần thứ tư không được nữa là đi không luôn được á. đi luôn á. Nói chuyện một hồi cái Huy nói là cho xin ôm cái. Ôm xong thì lúc chuẩn bị đi về á, cái em hỏi là vậy Có muốn gì nữa không? Rồi em trả lời sao? thôi đi về. Đi về thôi. Trời ơi là trời, nhát gì mà không nhát, kể lại thôi mà thấy ông cũng mệt. Không muốn nói gì nữa không thì ta nhào vô ta hôn hay là gì đi. Nếu mà nắm tay mà đã rung vậy rồi, lúc Hôn mà hôn sao? nhau lần đầu có bị ngã bệnh luôn không? Hôn thì cái dịp tháng 1 năm sau á, Trời đất ơi. thì tụi em đi party công ty, có hẹn Huy đi, rủ nhau uống bia chút xíu. Thì tối Huy có chở em về, dừng ngay trước hẻm á để em đi vô. Hai đứa Không biết cũng sao. lặn nhau đúng 5 giây á. Đúng giống như cái kiểu là thời gian đó định mệnh rồi, giây đó rồi hoàn cảnh đó rồi hai đứa ôm nhau hôn thôi. Khá là bất ngờ kiểu đó. Thì lúc đó có rung không? Không, có đó lúc đó em không run, mà em nín thở em hôn. 2 năm quen với nhau thì mình có biến cố gì xảy ra không? Sẵn cái dịp này em muốn cho em nói ra cái hứa với em là có cái gì nữa cũng không có giận hay buồn gì hết. Tại vì từ xưa giờ em biết tính Huy là không có nghe chuyện cũ nên em cũng ngại nói lắm. Trước khi biết Huy á là hồi đại học là em có quen 2 mối tình. Một mối tình là 7 năm, còn mối tình thứ hai là cỡ 6 tháng. Cái mối tình đầu tiên á, tụi em quen 7 năm thì cũng gần như là hai gia đình cũng biết nhau. Rồi cũng nghĩ tới chuyện kết hôn rồi chị. Nhưng mà không biết sao thì ba mẹ bên cái bạn đó lại gọi em lên nói là không có thích. Tại vì thứ nhất là tôn giáo, thứ hai là tuổi gì đó, không đồng ý. Và nó cũng im lặng luôn. Rồi tự nhiên cái Chia tay. Dạ, chia tay, không nói em câu nào luôn. Thành ra em bị suy sụp á chị, không biết hỏi ai luôn mà cũng không còn tin ai nữa hết trơn á. Năm sau thì em lại biết một bạn, thời gian đầu cũng y như Huy á, cũng tán tỉnh tồ dồn dập. Em cũng không đồng ý, không có kiên nhẫn bằng Huy. Nếu như em đang bị tổn thương thì em lại đồng ý. Hai đứa quen lại chừng 6 tháng lại chia tay. Cảm xúc trong em không còn nữa.
Thành ra cứ mỗi lần mà Huy nói tỏ tình á, em sợ lắm nên vậy em mới không chịu á. Mà quen nhau 2 năm em chưa có kể được câu chuyện này với bạn, ngày hôm nay mới là được nói đó. Dạ. Em hay suy nghĩ. Suy nghĩ gì, chuyện cũ mềm rồi có gì đâu suy nghĩ. Dạ Họ nói lắm. Dạ đúng Nhưng rồi. mà em không biết, em không tò mò hả? Dạ em có tò mò, tại vì em cũng muốn biết lắm. Em không Tò mò mà lại không hỏi chị. Giờ nghe rồi thấy sao? Dạ cũng buồn lắm, nhưng mà chắc đợt này về thì chắc hiểu được Khanh hơn. Có giận không? Em cũng hay giận lắm. Bây giờ mới nghe kể chuyện xong có giận không? Dạ chắc em cái đó chắc cũng từ từ giận. Trời ơi. Làm gì không phải làm liền đâu chị. Cứ ví dụ bực em cái gì á cũng đợi cho chắc chừng tháng 2 tháng sau mới nói. Như mệt vậy, cực vậy trời, khổ vậy em. Thành ra em đâu có biết đâu, nhiều khi Huy buồn em cũng không biết nữa. Rồi ra mắt gia đình hai bên chưa? Đợt đó là 30 tháng 4 1 năm thì em có dẫn Khanh về tới nhà em ở Đắk Lắk á. 5 giờ sáng, ba má cũng chưa có biết mặt của Khanh như thế nào đâu. Vui mừng bình thường lắm. Được 3-4 bữa thì vô lại Sài Gòn, má có gọi cho em. Má nói là chứ ba có đi coi bói ở ngoài quê á. Cái ông coi bói đó chỉ có coi đúng cho ba thôi. Sắp tới là có con bé khuôn mặt nó, dáng vóc nó đúng như vậy đó. Khi em nghe cũng hết hồn. Là ba gặp đợt đó là ba nói chứ nhìn mà không biết nói gì luôn á, chỉ có biết xong rồi vui cười lên cười thầm thì thôi. Rồi sau này mới kể cho má đó, má mới gọi cho em, má kể. Nghe Đó đúng là người. bất ngờ. À, qua Hà sướng luôn ha. Dạ em cũng Mừng quá trời mừng. Nên vậy em cũng bất ngờ á. Hai bác nói chuyện rồi nói là nếu mà con chịu Huy á thì qua gia đình lễ gặp sẽ nhau. là hai đừng gặp nhau để bác nói chuyện hỏi luôn. Còn về phía nhà em? Dẫn hai bạn trước về thì cũng im im mà đợt này em canh ngay đám giỗ á chị, đông thiệt đông cho mọi người nhìn Huy luôn, ai cũng chịu hết trơn. Ai cũng chịu Ai cũng trời. chịu luôn. Nhưng mà em lại sợ. Lại sợ. Em sợ đám đông nữa. Em cứ nghĩ là dỗ chắc người trong gia đình khoảng 3-4 người là cùng ai về đâu hả, nguyên một dòng họ bên ngoài luôn. Ủa cái đám dỗ nào 3-4 người, bạn chỉ tôi coi. Nhà em á hay vậy lắm. Đám dỗ 3-4 người à? Lúc đó em sợ, lúc đó em vô Khanh có lúc đi tới nơi nói chứ mạnh mẽ lên, nói rồi cho to lên. Cái em về em lấy hết hơi hết sức, em chào ông ngoại, chào ông nội, bà ngoại đồ các thứ gì cô gì chú bác là em chào hết một lượt. Cái bắt đầu em im lại. Em im lại. Cái bắt đầu em run, em ngồi là bắt đầu em nhìn thôi, em không biết làm gì trơn á. Giờ mình có định ngày cưới chưa? Dạ chắc là dự tính cuối năm nay. Tụi em thì đám hỏi rồi. Đám hỏi tháng 7 năm ngoái á. Mong muốn đối phương thay đổi điều gì nữa không? Đối với em thì em muốn Khanh thay đổi, thứ nhất là uống nước nhiều hơn. Một ngày có khi không có uống giọt nước nào hết trơn á. Nhiều lúc em nói Em bị chứ quên đó chị. nhiều lúc em nói nhiều, em nói chứ không uống nước rồi lấy cái gì để toilet nữa. Thứ hai nữa là có cái tật là cắn móng tay. Bị bệnh tim đó. Dạ. Không có tốt đâu. Hay giận lắm luôn á. Mà mỗi lần giận á là em nhìn ánh mắt là em biết em giận lại. Em giận lại hả? Dạ. Tại vì em nói giận đi, tí nữa giận lại cho coi. Là Tại thường á là em bực bội là em không nói, cục tức nó tới đây nè là em không nói được. Con mắt em á bình thường thánh thiện gì nè, cái lúc em giận là em ghê lắm. Em liếc một nửa con mắt nên Huy thời gian nào Huy sợ cái Huy cũng đi theo xin lỗi. Mà cái tật em á đừng nói tới thì từ từ em nguôi thì em sẽ tự huề Cái về sau cũng biết tính em nên thôi em vừa mới giận là giận lại liền là em quê liền luôn. Còn em muốn bạn thay đổi điều gì? Tới 2 tật xấu á chị. Cái tật lớn lắm là cứ đứng ngay cửa nè, bao tay ném ở chỗ đó, nhắm ở chỗ đó, phải phi tiêu vô. Cái nón bảo hiểm là ngay chỗ đó ném vô. Còn nhớ là chỗ đó cứ đúng cái vị trí đó là phải đứng ngay cửa ném xong rồi vô rồi dọn lại. tự ném tự dọn lại vậy thôi. Thu vui Kệ là ta, vui mà, người ta ném người ta dọn, phải bắt em dọn đâu. Mà nó bực bội lắm chị, kỳ lắm. chị tự thấy mấy cái kỳ kỳ vậy đó. Còn cái gì nữa không? Cái đó là trong nhà. Dạ còn cái ngoài đường là nóng tính lắm chị. Từ xưa giờ lúc mà quen á chưa bao giờ cọc với em hết chứ. Mà ra đường cái chuyện không đâu cũng cọc nữa. Người ta băng qua đường thì có thể là người ta bị lố đèn đỏ đi, ta dừng ra hơn chút xíu là không chạy luôn, cứ đâm thẳng giữa xe á là bóp còi thôi. Khi nào mà người ta chịu lui á thì mới đi tiếp. Còn xe tải cũng vậy, xe tải mà nhiều khi nó lấn tuyến á, bên đường này không đi, nó cứ thích ngay giữa nó để chặn cho nó khỏi đi nữa chị. Rảnh quá ha. Dạ em bực mình mấy cái đó lắm Em chị. rảnh quá ha.
lấy thân mình lắp lỗ cho Mai hay em? Trời ơi, trứng mà đòi chọi với đá. Xe đẩy mới ghê chứ. Trời ơi, bà ép xe đạp mà tôi còn nghe được, mà ra bà chấn xe tải nữa. Trời ơi, thôi không được nha, cái đó bỏ nha cưng. Phóng phi tiêu được, đừng bỏ cưng, cứ phóng nha. Còn cái vụ ra đường làm ơn Phước, bây giờ ra đường á, một sự lệch nhịn là chính sự lành. Chị nói nghiêm túc. Hai bạn thì nó đã xong hết rồi, quyết định mọi thứ rồi. Bạn này rất là dễ thương, rất là điềm đạm hiền lành, cho nên em nói cái vụ mà nóng là chị cũng hơi ngạc nhiên luôn. Em nhanh lên xíu, em trầm trầm, mình không thích cái gì mình nói, chỉ để người ta biết, người ta sửa, vì mình yêu thương nhau mà ha. Rồi hai mặt này là mặt vợ chồng chắc luôn, chắc chắn. mặt phu thê rồi. Rồi, chúc mừng hai bạn. Rồi. Tiện đây thì em có một món quà bất ngờ dành cho Khanh. Giống nhau quá à. Nhìn. Wow. Đẹp quá vậy. Đám hỏi xong anh Ngưng tặng hoa cho em lại thích hoa hồng trắng, nhưng mà đặc biệt hôm nay hoa hồng nó pha một chút hồng. Đã có anh rồi, chúc cho tình yêu của mình luôn hạnh phúc. Trời ơi, mặc áo hồng luôn rồi, tông xịt tông dễ sợ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn, và các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình một trong những phần quà sau đây. Đầu tiên đó chính là chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Một bộ tiệc cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Một phần quà và một voucher giảm giá 50% cho máy làm mát và máy lọc nước Yakio. Máy lọc nước Yakio được sản xuất và nhập khẩu 100% từ Hàn Quốc và phân phối tại công ty Yakio Việt Nam. Chúng tôi còn có một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, và 2 bình sữa thần thánh của Yêu Là Cưới. Mời hai bạn. Mời hai bạn. Nhẹ siêu kìa. Nhẹ quá vậy. Được rồi mời. Quay nhẹ quá. Rồi, hay quá. Chúc mừng hai bạn đã nhận về cho mình một món quà kỷ niệm, đó chính là bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Có tin báo hỷ rồi đó. Quý vị thân mến, bởi vì ngày hôm nay không có cặp đôi nào trúng phần thưởng đến từ Yakio, cho nên đây sẽ là phần quà dành tặng cho các fan của chương trình Yêu Là Cưới. Các bạn hãy tham gia vào fanpage của chương trình và trả lời những câu hỏi tại fanpage quý vị nhé. Và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết rồi. Cát Tường xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn trong khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và các bạn cũng có thể theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Love TV. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Là Cưới. Đem mì đến thì cái sốt của em nó đến sau. Thì anh đói quá, anh nói là anh xin phép anh ăn trước, là giống như là một cái điểm gì đó mất điểm trầm trọng đối với em rồi. Thì trên đường trở về thì cựa cái tay ra làm sao thì em có vô tình vớ được cái tay em nắm. Từ chối người ta mà để cho người ta nắm tay là làm sao? Không, cũng thích anh nhưng mà mắc cỡ. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.